Ngày 19 tháng 6 năm 1892, tại một thị trấn nhỏ ven biển Argentina, một người phụ nữ 26 tuổi tên Francesca Rojas chạy ra khỏi túp lều của mình và hét lên: "Hắn đã giết con tôi!" Bên trong túp lều, hai đứa con của Rojas, đứa 6 tuổi và đứa 4 tuổi, đã gục chết trên vũng máu. Rojas nói với cảnh sát rằng kẻ gây án là một người đàn ông tên Pedro Velázquez. Khi về nhà sau ca làm việc, cô nhìn thấy Velázquez đang ở trong lều. Sau khi nhìn thấy Rojas, hắn đã đẩy ngã cô và cố trốn thoát. Đối diện với cáo buộc giết người của Rojas, Velázquez liên tục phủ nhận và cho rằng mình vô tội. Cảnh sát đã sử dụng nhiều biện pháp tham vấn, nhưng hắn vẫn khăng khăng là mình vô tội. Thanh tra tên Alvarez đã được cử đến để điều tra vụ án. Nhận thấy Velázquez có bằng chứng ngoại phạm vào thời điểm xảy ra vụ giết người. Đồng thời, ông cũng phát hiện ra Rojas, người báo án, đang yêu một người đàn ông khác, nhưng cô đã bị từ chối kết hôn vì những đứa nhỏ của mình. Thanh tra tiếp tục tập trung sự chú ý vào Rojas. Sau nhiều giờ tìm kiếm manh mối trong túp lều nơi hai đứa trẻ thiệt mạng, thanh tra đã tìm thấy dấu tay đẫm máu in trên cánh cửa phòng của bọn trẻ. Ông cắt rời phần cửa và đưa đến đồn cảnh sát, tiến hành so sánh với dấu tay của Rojas. Kết quả cho thấy hoàn toàn trùng khớp. Cảnh sát kết tội người phụ nữ này. Đứng trước bằng chứng tố cáo mình, Rojas phát điên rồi thú nhận bản thân đã tự cứa cổ và giết hại con mình vì chúng đã ngăn cản cô ta kết hôn với người mình yêu. Đó là vụ án sớm nhất được ghi nhận là đã sử dụng dấu vân tay vào quá trình phá án như một bằng chứng. Vào thời điểm xảy ra vụ án, các nỗ lực trong việc nhận dạng dấu vân tay vẫn còn khá sơ khai và chưa được áp dụng rộng rãi. Thanh tra Alvarez đã dựa vào một hệ thống do Juan Vucetich phát triển tại Argentina để thực hiện so sánh. Hệ thống này dựa vào sự khác biệt của 10 dấu vân tay do chính Vucetich tự thu nhập và phát triển. Vậy theo bạn, vì sao dấu vân tay của chúng ta lại là độc nhất? Và vì sao chúng ta biết được điều đó? Quay về quá khứ, các nhà khoa học không tìm thấy được cụ thể thời gian con người nhận thấy được sự khác biệt của những dấu vân tay. Khoảng 2.000 năm trước công nguyên tại Babylon, người cổ đại đã để lại nhiều dấu vân tay trên các tấm đất sét như một cách ký tên và thay cho con dấu ở trên hợp đồng. Ở Trung Quốc, dấu vân tay được sử dụng với mục đích tương tự để xác nhận các tài liệu chính thức. Thời gian cụ thể được các nhà khoa học xác định là vào thời nhà Hán, bắt đầu từ năm 220 trước công nguyên đến khoảng 202 trước công nguyên. Các ghi chép còn sót lại tại Trung Quốc cũng cho thấy từ thời nhà Tần, năm 221 đến 206 trước công nguyên, dấu vân tay làm bằng chứng đã được sử dụng trong quá trình điều tra trộm cắp. Thời Trung Cổ, một số con dấu sáp từ đế chế La Mã có dấu vân tay in sâu, thường là 3 dấu trên một hàng ngang. Tuy nhiên, vào thời gian này, con người vẫn chưa thực sự phân biệt được sự khác nhau giữa các dấu ấn cá nhân này ở mỗi người. Mãi đến năm 1684, nhà thực vật học người Hà Lan, tiến sĩ Nehemiah Grew đã quan sát và viết một bài báo về các hoa văn trên ngón tay và lòng bàn tay. Những đường vân này được ông so sánh với những đường vân trên lá. Bài viết này đã đặt những dấu chân đầu tiên trên con đường nghiên cứu về dấu vân tay. Henry Fowles, một nhà khoa học người Anh, đã tỏ ra rất quan tâm đến dấu vân tay. Vào năm 1880, trong một bài viết trên tạp chí Nature, ông đã chia sẻ những quan sát của mình về các dấu vân tay xuất hiện trên các đồ gốm Nhật Bản, giống như những chữ ký của các nghệ nhân. Sau đó, khi làm việc tại bệnh viện trong đợt dịch bệnh sốt ban đỏ, Fowles đã có cơ hội quan sát kỹ hơn về cấu trúc da của con người. Ông thu nhập những mảnh da bong tróc của bệnh nhân và nhận thấy một dấu hiệu đặc biệt. Dấu vân tay trên mỗi mảnh da đều là duy nhất và không hề thay đổi. Từ đó, ông đưa ra giả thuyết rằng dấu vân tay có tính vĩnh viễn và có thể được sử dụng như một phương pháp nhận dạng cá nhân. Fowles còn đi xa hơn khi cho rằng ngay cả khi bị tổn thương thì dấu vân tay vẫn có khả năng tái sinh theo đúng mẫu ban đầu. Năm 1880, Ford đã chia sẻ những phát hiện của mình với nhà tự nhiên học nổi tiếng là Charles Darwin, với mong muốn nhận được sự hỗ trợ để xây dựng một hệ thống phân loại dấu vân tay. Sau đó, Darwin đã chuyển lời nhờ vả này đến một người anh họ của mình, Francis Galton.
Galton là một nhà khoa học uy tín trong lĩnh vực ưu sinh học, đã dành nhiều năm nghiên cứu các đặc điểm di truyền của con người. Ông nhận thấy tiềm năng to lớn của dấu vân tay và bắt đầu thu thập 8.000 bộ mẫu dấu vân tay để phân tích. Kết quả nghiên cứu của ông đã được công bố vào năm 1892 trong cuốn sách Dấu vân tay, đánh dấu một bước ngoặt quan trọng khi ông đưa ra hệ thống phân loại dấu vân tay đầu tiên dựa trên các mẫu hình cung, vòng và xoáy. Cùng năm đó tại Argentina, thanh tra Eduardo Alvarez đã áp dụng thành công phương pháp này để phá giải một vụ án mạng, mở ra kỷ nguyên mới cho việc sử dụng dấu vân tay trong pháp y. Mặc dù Galton ban đầu nghiên cứu dấu vân tay với mục tiêu tìm ra mối liên hệ giữa di truyền và trí thông minh, nhưng ông đã khám phá ra một điều quan trọng hơn sau khi phân tích và so sánh giữa 8.000 bộ vân tay là dấu vân tay không đổi theo suốt cuộc đời của một người và không có hai dấu vân tay nào là giống nhau. Theo tính toán của Galton, xác suất để hai dấu vân tay giống nhau là 1 trên 64 tỷ. Khám phá này đã đặt nền móng cho việc sử dụng dấu vân tay như một bằng chứng khoa học không thể chối cãi trong các vụ án hình sự. Dấu vân tay của con người được hình thành từ khi con người còn là một bào thai, dựa trên sự kết hợp giữa các gen cùng với các yếu tố môi trường. Vào khoảng tuần thứ 6 và 7 của thai kỳ, trên lòng bàn tay và bàn chân của thai nhi bắt đầu xuất hiện những miếng đệm dày đặc biệt gọi là volar parts. Những miếng đệm này được hình thành từ các tế bào gốc, chúng sưng lên ở dưới lớp da và tạo thành những gờ nhỏ. Khi thai nhi tiếp tục phát triển, các miếng đệm này cũng thay đổi. Đến tuần thứ 9 và 10, chúng ngừng lớn lên trong khi bàn tay và bàn chân tiếp tục phát triển. Tuần thứ 15, những miếng đệm này trở nên nhẵn mịn, tạo thành những hoa văn độc đáo mà chúng ta gọi là dấu vân tay. Kích thước, hình dạng và vị trí của các miếng đệm volar parts đóng vai trò quyết định trong việc hình thành các kiểu dấu vân tay khác nhau. Chính sự phát triển ngẫu nhiên của các miếng đệm này đã tạo nên sự đa dạng vô hạn của dấu vân tay, ngay cả ở trong những người có quan hệ huyết thống gần gũi. Do đó, mặc dù DNA đóng một vai trò quan trọng trong việc hình thành cơ thể người, nhưng nó không phải là yếu tố duy nhất quyết định tính độc đáo của dấu vân tay, mà là sự kết hợp giữa yếu tố di truyền và các yếu tố ngẫu nhiên. Hình dạng các đường vân bị ảnh hưởng nhiều bởi yếu tố môi trường khác nhau, chẳng hạn như áp suất chất lỏng thay đổi trong tử cung, vị trí của thai nhi, sự tiếp xúc với túi ối, mật độ nước ối bao quanh thai nhi, sự phát triển của các dây thần kinh và mao mạch dưới da. Cuối cùng là hướng mà ngón tay được đặt hoặc hướng về so với trọng lực. Đến khoảng tuần thứ 24 của thai kỳ, các mô hình này được định hình và giữ xuyên suốt đời, không bao giờ thay đổi. Trong quá trình hình thành dấu vân tay, việc các ngón tay được đặt ngẫu nhiên, không có sự cố định trong tử cung khi các tế bào đẩy nhau để tạo thành các đường vân là yếu tố khiến cho các hoa văn trở nên rất đặc biệt. Theo Hank Green, một nhà truyền thông khoa học đã chia sẻ về cách mà môi trường trong bụng mẹ ảnh hưởng đến dấu vân tay của thai nhi. Research suggests that these finer points are influenced by environmental factors. Nghiên cứu cho thấy rằng những điểm nhỏ hình thành nên dấu vân tay bị ảnh hưởng bởi các yếu tố môi trường, bao gồm cả vị trí thực của thai nhi trong bụng mẹ, liệu có chạm vào túi ối, hay thậm chí là mật đỏ của nước ối. Các yếu tố này kết hợp lại có thể điều chỉnh mô hình tổng thể của dấu vân tay như số lượng đường vân hoặc nơi chúng hội tụ trên ngón tay. Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng hình dạng độc đáo của dấu vân tay không chỉ là kết quả của sự ngẫu nhiên mà còn chịu ảnh hưởng sâu sắc bởi cấu trúc gen. Cụ thể, các gen quy định sự phát triển của thai nhi đóng vai trò quan trọng trong việc hình thành các hoa văn trên đầu ngón tay. Quá trình này tương tự như cách mà các họa tiết tự nhiên như sọc của ngựa vằn hay đốm của báo hình thành. Theo mô hình của nhà khoa học Alan Turing, sự tương tác giữa các chất kích hoạt và chất ức chế trong quá trình phát triển phôi thai đã tạo ra các sóng phản ứng hóa học. Những sóng này lan tỏa và tạo nên các hình dạng đặc trưng, bao gồm cả dấu vân tay. Sự khác biệt về cấu trúc gen sẽ ảnh hưởng đến cách mà các chất này tương tác, từ đó tạo ra những hoa văn độc đáo cho mỗi người. Quá trình này có thể hơi khó hình dung, nhưng sau một thời gian, mô hình kích hoạt này có thể tạo ra một loạt các sọc hoặc đốm tùy thuộc vào cách hiệu ứng lan tỏa ra ngoài từ điểm bắt đầu. Nhà sinh học phát triển của Đại học Edinburgh, Dennis Heden đã nói, cách mà các hệ thống tạo mẫu này được kích hoạt ở các vị trí khác nhau và được định hướng ở các vị trí khác nhau chính là yếu tố quyết định loại vân tay. Dấu vân tay không phải được thiết kế như các bề mặt phẳng đơn giản. Thay vào đó, chúng được bao phủ bởi những rãnh ma sát,
Những rãnh này không chỉ là những đường nét mà còn là kiến trúc tạo nên các mẫu vân tay độc đáo, phân biệt từng cá nhân. Jean Shelley, một nhà di truyền học tại Viện Hiện tượng Con Người thuộc Đại học Fudan ở Thượng Hải đã cho biết: chúng tôi không biết chính xác các gen định hình các mẫu vân tay như thế nào, nhưng có thể chúng được xác định bởi lực phát triển tác động lên một loại mô phôi thai gọi là đệm lòng bàn tay, đóng vai trò quan trọng trong việc hình thành các mẫu vân tay khác nhau. Khi nhìn vào đầu ngón tay, chúng ta sẽ nhìn thấy những đường lượn sóng khác nhau. Tuy nhiên, dấu vân tay chỉ có 3 kiểu hoa văn chính. Đầu tiên là kiểu vòng lặp. Hãy tưởng tượng một con sông êm đềm chảy vào và ra. Đó chính là bản chất của một mẫu vòng lặp. Theo thuật ngữ vân tay, vòng lặp bao gồm các đường gờ cong bắt đầu từ một bên rồi chảy ra cùng một bên, giống như một điệu nhảy liên tục, tạo ra một kiểu chảy đặc biệt. Tiếp đến là hoa văn vòng xoáy. Đây là một xoáy nước nhỏ tròn hình thành trên đầu ngón tay mà chúng ta thường gọi là hoa tay. Các đường gờ sẽ được sắp xếp như những hình tròn và xuất hiện ở trung tâm của ngón tay. Cuối cùng là hình cung, được hình dung như một cây cầu bắt qua hai bên. Hoa văn bao gồm các đường gờ chảy từ bên này sang bên kia theo cách đơn giản. Mặc dù ít phổ biến hơn các vòng lặp hoặc vòng xoáy, hình cung cũng đóng góp tính độc đáo riêng. Trong suốt chiều dài lịch sử, từ khi con người bắt đầu nhận biết và nghiên cứu về dấu vân tay, các nghiên cứu đều cho thấy không có dấu vân tay nào trùng lặp trên thế giới. Tuy nhiên, nghiên cứu của Gabe Gould, sinh viên năm cuối ngành kỹ thuật của trường Đại học Columbia, đã lại cho ra một kết quả khác. Gould đã tìm thấy một cơ sở dữ liệu công cộng của chính phủ Mỹ chứa khoảng 60.000 dấu vân tay và đưa chúng vào một hệ thống trí tuệ nhân tạo dựa trên mạng lưới tương phản sâu, thường được sử dụng cho các nhiệm vụ như nhận diện khuôn mặt. Kết quả thu được là thỉnh thoảng AI sẽ nhận được những dấu vân tay có sự tương đồng. Những trường hợp này xảy ra trên các cặp dấu vân tay thuộc về cùng một người nhưng trên các ngón khác nhau, hoặc đôi khi thuộc về cả những người khác nhau. Qua quá trình hoạt động, hệ thống AI đã phát hiện ra rằng các dấu vân tay từ các ngón tay khác nhau của cùng một người có những đặc điểm tương đồng mạnh mẽ. Hệ thống AI cũng nhận diện được ở mức độ tương đồng của một cặp dấu vân tay lên đến 77%, nghĩa là có hai dấu vân tay khác nhau nhưng có thể cùng giống nhau chính xác đến 77%. Kết quả này dường như mâu thuẫn với giả thuyết trước đây rằng mỗi dấu vân tay là hoàn toàn độc lập và không thể nhầm lẫn với bất kỳ dấu vân tay nào khác. Gould đã cho biết AI không phân tích sự giống nhau và khác nhau thông qua các nhánh và điểm cuối trong các đường vân tay mà con người thường sử dụng trong quá trình so sánh thông thường. Thay vào đó, AI sử dụng các thứ khác liên quan đến góc và độ cong của các vòng xoáy và vòng lặp ở tâm dấu vân tay. Giáo sư Howard Lipson, khi thực hiện dự án cùng với Đại học Columbia Engineering, đã nhận xét rằng phát hiện này là một ví dụ về những điều bất ngờ hơn nữa từ trí tuệ nhân tạo. Nhiều người nghĩ rằng không thể thực sự tạo ra phát hiện mới, rằng nó chỉ đơn thuần là lặp lại kiến thức. Nhưng nghiên cứu này là một ví dụ về cách mà một con AI tương đối đơn giản, với một bộ dữ liệu tương đối cơ bản mà cộng đồng nghiên cứu đã có sẵn trong nhiều năm, có thể cung cấp những hiểu biết mà các chuyên gia đã bỏ lỡ suốt nhiều thập kỷ. Ông cho rằng đây là một thách thức lớn mà cộng đồng khoa học cần phải tiếp nhận. Điều này còn thú vị hơn nữa là thực tế một sinh viên đại học không có nền tảng về pháp y có thể sử dụng AI để thách thức một niềm tin phổ biến của cả một lĩnh vực. Chúng ta sắp trải qua một cuộc cách mạng trong phát triển khoa học do AI dẫn dắt bởi những người không phải là chuyên gia. Cộng đồng chuyên gia, bao gồm cả học thuật, cần phải chuẩn bị cho điều này.